about your background actually before we go into the issues. Okay, so national security is my background. I always worked my way through school, and in doing so, when I was in graduate school, I had the honor of being invited to work at a think tank because I was the only woman. I was the only woman. Where did you go to school, by the way? Well, I had an undergraduate degree in political science at Cal State University in Bakersfield, which is my home city. And then I worked and saved money, worked 3 jobs, saved money to go to graduate school. And I went to the School of International Relations at the University of Southern California. And as I was working and going to school, as the woman in the School of International Relations Middle Eastern Affairs area, I was invited to work at a think tank. Tôi hỏi bà Denice Gary Pandol là bà có thể giới thiệu về tiểu sử một tí xíu về cái lĩnh vực bà làm việc. Thì bà Pandol nói rằng đó là bà có cái sự chuyên môn về vấn đề an ninh quốc gia, thưa quý vị. Thì bà đã học về cái môn chính trị học tại Cal State Bakersfield, Cal State University Bakersfield là cái Work 3 jobs. địa điểm mà bà đang sống hiện giờ. Đã làm việc như bà nói đó là 3 việc liền để mà có tiền đi học tiếp, và bà đã lấy được bằng thạc sĩ tại University of Southern California là USC, School of International Relations, của trường học viện quốc tế, thưa quý vị. Và bà đã làm việc trong cái lĩnh vực đó sau khi mà bà ra trường tại USC. Thank you. Yes. And so, as being the woman, they're going to the School of International Relations and specializing in Middle Eastern affairs. This think tank was focusing on international terrorism and issues related to the wars in the Middle East, and this is my area of specialty. Và bà đã khi mà bà ra trường, bà Gary Pandol ra trường đó, thì bà nhắm vào cái vấn đề Trung Đông, thưa quý vị. Và bà đã học và bà được một cái viện nghiên cứu mướn để mà làm việc và nghiên cứu về những cái vấn đề liên quan đến Trung Đông học. So in terms of terrorism, that is your focus, or that's your area the of Middle expertise? East, and as Communist China and North Korea and Russia and adversaries of the United States affect U.S. security around the globe and with respect to the Middle East and global affairs. So this was my focus. Bà nhắm vào, thưa quý vị, bà nhắm vào những cái lĩnh vực nhất là về Trung Quốc cũng như là Nga và tất cả những đối thủ của Hoa Kỳ. Thì đây là những cái đề tài mà bà đang nghiên cứu và bà làm việc cho một cái viện nghiên cứu như vậy. So I didn't want to run for office, but as I was praying and I'm thinking that our adversaries are buying up American farmland and they're taking the food, whether it's livestock or things like vegetables and fruit and nuts, of which California feeds our nation. And California feeds our world. Thật sự bà Gary Pandol nói rằng bà không có muốn ra tranh cử vào cái chức vụ thượng nghị sĩ. Bà không phải là một chính trị gia, nhưng mà khi mà bà đã nghiên cứu và bà làm trong cái lĩnh vực về vấn đề an ninh quốc gia thì bà thấy đó là Trung Quốc đã mua rất nhiều những cái phải nói là những cái farm, là những cái nông nghiệp của tiểu bang California và trên toàn quốc. Và đây là một cái vấn đề, một cái vấn nạn mà nó liên hệ đến an ninh quốc gia, thưa quý vị. That we need somebody to be in the United States Senate that will get legislation passed that will mandate water infrastructure. Và bà nói rằng là chúng ta cần phải có một thượng nghị sĩ trong thượng viện để mà
nhắm vào và lo bảo vệ cái hệ thống nước thủy cục của chúng ta. And pass legislation to make it illegal for foreign adversaries to buy farmland and land in America and California. Và cần phải thông qua những cái luật lệ, những cái dự luật để mà không cho phép và những người ngoại quốc mà có thể mua những cái nông nghiệp mà nó gây đến cái vấn đề an ninh của quốc gia chúng ta. So that this is illegal and we can protect American farmlands in California, since we feed the world and we feed our nation, we feed our people. Và đây là một cách để mà bảo vệ cho quốc gia chúng ta cũng như là cho các nông nghiệp, vì tiểu bang California cũng như là Hoa Kỳ chúng ta là phải nói rằng là đã nuôi toàn thế giới với những cái sản phẩm của chúng ta. And this is a pocketbook issue. Và đây là cái vấn đề mà nó liên hệ đến tiền túi của chúng ta, những người đóng thuế. By getting elected, I can lower the price of food. Và nếu mà bà đắc cử được đó, bà có thể giúp để mà giảm cái chi phí tiền thực phẩm. It's illegal in our state to have rainwater capture systems. Và bà nói rằng đó hiện giờ đó là luật không cho phép chúng ta giữ nước mưa trở lại. We haven't built a dam since the 1980s. Và từ năm 1980 đến ngày hôm nay chúng ta vẫn chưa xây một cái dam, là một cái đê, một cái đập. But the taxpayers here in California spent $30 billion to build dams. Mà chính phủ của tiểu bang California đã phải bắt và đã ra những cái luật để mà những người đóng thuế hơn 30 tỷ Mỹ Kim để mà xây những cái đê này, cái đập này. We need to build dams and off-stream reservoirs and rainwater capture systems so that our farmers and ranchers can have the water needed for food. Và chúng ta cần phải xây những cái đập, cái đê này và những cái hồ để mà giữ nước, để mà chúng ta vẫn có cơ hội để mà sản xuất những cái phẩm gốc. This will lower the price of food for everyone in the market. Và đây là một cách để mà giảm cái chi phí hoặc là cái giá của những thực phẩm tại các siêu thị. People that are working will be able to buy food and have enough food to feed their family. Và những người tiêu thụ, các gia đình tiêu thụ sẽ có đủ phương tiện để mà mua thực phẩm, thức ăn cho gia đình của họ. And then I looked at what was happening in energy in America. And as I was praying, I'm thinking, California used to be America's #1 energy producer. Thì khi nói đến cái vấn đề năng lực, bà Denice Pandol nói rằng đó là tiểu bang California là tiểu bang đã sản xuất năng lực hàng đầu trên nước Mỹ, từng sản xuất, chứ bây giờ how about now? Today we get our oil and gas from Saudi Arabia and Iraq mostly. Hiện giờ đó thì chúng ta lấy điện lực của chúng ta hoặc là energy của chúng ta từ Saudi Arabia, Ả Rập Saudi và các quốc gia Trung Đông. Iran wants to close the Strait of Hormuz and stop oil from coming to California. Và như quý vị cũng biết đó là Iran đó là muốn ngăn chặn cái đường đi Strait of Hormuz, là cái vịnh Hormuz, để mà không có thể mà chúng ta lấy mua hoặc là thông qua các đường biển để mà mua dầu. And I care about the environment. I care about the environment, and the oil and gas coming from Saudi Arabia and Iraq is dirty. Và bà Pandol nói rằng đó là bà rất là lo âu về cái vấn đề môi trường hiện giờ, là environment hiện giờ, và những cái dầu hỏa mà mình mua, Hoa Kỳ mua từ Saudi Arabia là những cái dầu hỏa nó không có được sạch lắm, nó pollution, là nó gây ô nhiễm. We produce it more cleanly in California. Và ngay tại tiểu bang California đó, theo bà Pandol nói đó là những xăng dầu đó chúng ta sản xuất nó sạch hơn nhiều. But because we're not providing oil and gas and coal to the world, they're getting it from Russia, they're getting it from Iran, and when countries like Japan buy oil and gas from Russia, they give Russia the money to commit genocide in Ukraine. Và bà cũng trình bày đó, thưa quý vị, là nó là
Hoa Kỳ không có sản xuất những dầu hỏa hoặc là xăng, bởi vậy nên các quốc gia đồng minh của chúng ta, kể cả Japan là Nhật Bản, họ mua dầu hỏa từ Nga hoặc là Iran hay là những quốc gia khác, mà những quốc gia này lấy cái tiền mà lời mà họ bán dầu đó để mà mua vũ khí để mà đánh giặc ở Ukraine, hoặc là hay là gây rất là nhiều những cái sự thảm hại. And when the Democrats in the United States Senate do not snap back the sanctions against Iran, they sell their oil and gas to communist China, and communist China gives money to the terrorists that are committing genocide against the Jewish people of Israel. You're talking about China or Iran is, the Democrats in the U.S. Senate, we have sanctions on Iran. The Democrats have let the sanctions lapse. When the sanctions lapsed, instead of snapping back the sanctions into place, Iran has been allowed to sell tremendous volumes of oil and gas to China, and then so this allows Iran then to have the money to sponsor Islamic terrorism in the Gaza, Islamic terrorism in Lebanon, the Houthis, Islamic terrorism by the Houthis against Americans and against Israel, our most important strategic ally. Thank you for the explanation. Now it's clear. Okay, sorry. Bà muốn trình bày với quý vị đó là các thượng nghị sĩ Dân Chủ đó, họ không có ngăn chặn những cái và không có trừng phạt Iran về những cái vi phạm mà Iran có, bởi vì Iran bán dầu cho Trung Quốc và dùng cái tiền lời đó để mà viện trợ cho những cái cuộc khủng bố chống lại Israel là Do Thái, thưa quý vị, và nó gây ra nhiều cái sự khủng hoảng trên toàn quốc trên toàn thế giới, thưa quý vị. Americans are being targeted in Iraq and Syria. Và người Mỹ, kể cả công dân Hoa Kỳ, hiện giờ đang bị target, là đang bị nhắm vào tại Iraq cũng như là tại Syria. Hamas and Hezbollah are committing genocide against Israel. Và tổ chức Hamas cũng như là tổ chức Hezbollah là hai tổ chức khủng bố đó, hiện giờ nó gây rất là nhiều nguy hại cho quốc gia Israel. The Islamic Republic of Iran pays for all this. Và Cộng hòa Iran, nước Cộng hòa Iran là quốc gia mà đang viện trợ cho hai tổ chức khủng bố này. Because Democrats have not kept tight sanctions on Iran. Vì lý do mà bà nói, mà Gary Pandol nói đó là các dân biểu và các nhà lập pháp dân chủ lại không có trừng phạt Iran. If we want peace in the world, America has to provide oil and gas to our allies so that countries like Japan and other countries around the globe do not buy oil and gas from countries that sponsor terrorism. Và bà nói rằng, thưa quý vị, đó là nếu mà chúng ta muốn có hòa bình trên toàn thế giới đó, thì chúng ta cần phải sản xuất và bán những dầu hỏa và dầu khí cho các đồng minh của chúng ta như là Japan, là Nhật Bản, để mà Nhật Bản không có phải mua lại những cái dầu hỏa, dầu khí từ các quốc gia mà lại ủng hộ khủng bố hoặc là chống lại Hoa Kỳ. China and Russia signed a limitless friendship treaty. They will always help one another work against American and against your safety and security. Và như quý vị cũng biết đó, bà trình bày là Trung Quốc cũng như là Nga đã ký một cái hiệp định thân hữu với nhau, mà hai quốc gia này là chống lại và là kẻ thù của đối thủ của Hoa Kỳ, và chắc chắn rằng là tất cả những gì họ làm là sẽ chống lại Hoa Kỳ. We have terror cells up and down the state of California. Và ngay cả tiểu bang California chúng ta cũng đã có những khủng bố, những cái ổ khủng bố mà chúng ta không biết được. But oil, gas and coal, this is a pocketbook issue for the people listening to us today. Và đây là một cái vấn đề kinh tế, một cái vấn đề rất là quan trọng, nó liên hệ đến tiền túi của toàn thể người dân tại tiểu bang California. I want to pass legislation to protect and expand oil and gas. Và chúng tôi muốn, nếu mà là thượng nghị sĩ đó, sẽ thông qua những cái dự luật, giới thiệu những cái dự luật để mà tìm hiểu và khai thác thêm dầu hỏa cũng như là gas. This will bring down the price of gasoline.
để mà giảm xuống cái giá của gasoline, là giá xăng mà chúng ta dùng. So that people can afford to buy food and gasoline. Và người dân có thể mua và có thể mua được thực phẩm cũng như là giá xăng có thể tiêu dùng được. This provides many jobs in our state. Và đây là một cái cơ hội để mà tạo thêm những cái công ăn việc làm cho tiểu bang California. The oil and gas and coal industry in America and in California can provide not only many jobs, but help build California to end poverty in California. Những giới mà sản xuất gas cũng như là dầu hỏa đó, thưa quý vị, có thể tạo ra rất nhiều những công ăn việc làm, không riêng gì cho các cư dân của tiểu bang California nhưng mà trên toàn quốc. Also, I want to deregulate the economy and cut taxes as a Republican conservative. Và với tư cách là một thành viên của Đảng Cộng Hòa, bảo thủ Đảng Cộng Hòa, chúng tôi muốn giảm đi những cái luật lệ quan liêu cũng như là cắt giảm tiền thuế. Americans are spending $15,000 a year on regulations. Như quý vị cũng biết đó là mỗi năm đó người Mỹ xài 50.000 Mỹ Kim chỉ lo về cái vấn đề luật lệ. Every household is spending $15,000, and this is not inflation. This is just on regulations. These are regulations in addition to inflation that Americans and people in California are paying for. We have to deregulate the economy and deregulate small business. Đây là cái số tiền 50.000 Mỹ Kim, thưa quý vị, là chỉ theo những cái luật lệ không cần thiết hoặc là những cái điều lệ mà chính phủ đã áp đặt lên của chúng ta. Small business is the engine of the American economy. Và như quý vị cũng biết đó, bà Pandol nói rằng đó là tiểu thương mại là cái máy vận động cho cái nền kinh tế Hoa Kỳ. We need to end the mountain of paperwork that small business owners must handle in order to just have a business. Và chúng ta cần phải ngưng ngay một đống các giấy tờ quan liêu, những cái giấy tờ không cần thiết để mà các tiểu thương phải lo như vậy. The people from California are not voting for regulators. They want to elect people that will make life affordable in the state of California. Và các cư dân cũng như là cử tri California là họ không có muốn bầu cho những người mà chỉ đi giám sát những cái luật, nhưng mà họ muốn có cái sự tự do cũng như là cái quyền tự do lựa chọn. No more regulations and lower taxes is my goal. Và cái mục tiêu của tôi đó là không thêm những cái luật lệ nữa, và thứ nhì nữa là phải giảm tiền thuế. On education, I'm deeply concerned about critical race theory and gender instruction being taught our children. Và về vấn đề giáo dục đó thì chúng tôi rất là lo, và Pandol bà cũng nói có hai cái vấn đề là critical race theory cũng như là gender instruction. Đó là hai cái mục tiêu hiện giờ, hai cái chính sách mà các khu học chính họ đang dạy mà bà rất là lo và bà không có đồng ý. Critical race theory is leading to more racism in California, more racism in America. Và bà nghĩ rằng đó là cái chính sách critical race theory, we still don't have a translation for that. Okay. Actually, because and there isn't actually. Well, the Chinese through the Confucius schools on college and university campuses that I've taught at promote critical race theory, and this is causing a focus on people's race and ethnicity and skin color, and we need to end this in America. I want to end it. Và bà muốn ngăn chặn những cái chính sách như vậy, nó gây rất là nhiều tai hại cho các học sinh. On the issue of illegal immigration and border security, I know which is a big concern. Yes, it is. For our country. Where do you stand on that? So I want the audience to know that the federal law says that no one can enter the country illegally, because this hurts Americans who are trying to get a job, people in construction, people that are working in restaurants, people in many, many jobs here in California and around the country. It takes jobs away from Americans. Our federal law says nobody can enter the country illegally, because if we don't know who's coming in, we don't know if terrorists are coming in, we don't know if Mexican drug cartels are coming in, we don't know if human traffickers are coming in, we don't know if MS-13, we don't know what criminal gangs and networks are entering the country if you don't know who's coming into your home. Chúng tôi
tôi hỏi bà Denice Gary Pandol về cái vấn đề di trú bất hợp pháp cũng như là về vấn đề an ninh của biên giới. Thưa quý vị, thì bà Pandol nói rất là rõ đó là bà không thứ nhất đó là có luật lệ rất là rõ ràng là không có cho phép những di dân mà vào quốc gia chúng ta một cách bất hợp pháp mà không có giấy tờ. Tại vì nói về vấn đề an ninh quốc gia, về thuốc á phiện hoặc là về khủng bố như là tổ chức MS-13 hoặc là những tổ chức mà chuyên buôn người đó, họ dùng những cái kẽ hở như vậy để mà vào Hoa Kỳ. Bởi vậy đây là những cái sự mà bạn phải chống lại và chúng ta không thể nào chấp nhận được. We need to make sure that we protect the American jobs, but we also protect America from evil people that may come into the country and hurt America. Và bà nói rằng đó là chúng ta cần phải bảo vệ người dân Hoa Kỳ cũng như là công ăn việc làm của người dân Hoa Kỳ để mà không cho phép những cái vụ di dân bất hợp pháp mà vào như vậy. Please vote for me, Denice Gary Pandol, for United States Senate. I'm trying to defeat Adam Schiff, Katie Porter, and Barbara Lee. I need your support. I need the money to buy advertising on radio and television. If you could please go to my website, GoPandol, P-A-N-D-O-L, GoPandol.com. Look at the information that I've written there. I'm the only candidate who has had top secret clearances, have studied and know how to keep you safe, and also understand how important water, energy, education, and the border is to the national security issues of America, but also to making California and the nation affordable again. Thank you. Bà Denice Gary Pandol là ứng cử viên của Thượng viện Liên bang Hoa Kỳ và đã kêu gọi trước khi mà kết thúc chương trình cái sự ủng hộ, và xin cái sự ủng hộ và hậu thuẫn của quý vị khán thính giả, quý vị đồng hương của chúng ta để mà bà ra tranh cử chống lại như là Katie Porter, Adam Schiff cũng như là Barbara Lee. Và xin quý vị ủng hộ bà có thể vào cái website là vào cái mạng GoPandol.com. GoPandol.com. Go là G-O, Pandol là P-A-N-D-O-L.com. Thank you so much. Thank you so much. Rất là cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình, và chúng tôi xin kính chúc quý vị một ngày vui vẻ và an lành. Thank you. Good luck. Thank you so much, and good luck to you too. Yes.